Chào các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại kênh YouTube EasyTech Class. Thì ngày hôm nay EasyTech mời các bạn đi câu ở trong một cái điều kiện thời tiết rất là đặc biệt. Đó là gió rất mạnh. Gió hiện tại đang là khoảng 42 km/h. Các bạn nhìn thấy sóng ở hồ đánh rất là mạnh và gió mạnh, nên là cái tiếng của EasyTech bị bạt đi và nó không còn rõ nữa. Thì có gì các bạn thông cảm nhá. Thì ngoài việc gió mạnh thì thời tiết cũng khá là lạnh, đang là tầm buổi sáng sớm và đang khoảng tầm độ 10 độ, 90 độ các bạn ạ. Nhưng mà cái việc gió mạnh như vậy làm cho cái cảm giác nó phải lạnh buốt như là 3-4 độ đó các bạn ạ. Đó. Thì EasyTech muốn trải nghiệm đi câu ở cái thời tiết gió mạnh 42 km/h, thời tiết lạnh vào buổi sáng, xem có câu được cá hay không để chia sẻ cùng với các bạn. Thì EasyTech đã tung ra một vài cần để câu cá catfish và cá chép. EasyTech dùng những cái bài mồi mà EasyTech đã chia sẻ nhiều lần với các bạn để câu cá catfish và cá chép. Thì hy vọng là trong cái điều kiện thời tiết có thể nói là cũng rất là khắc nghiệt như vậy thì EasyTech sẽ câu được cá để chia sẻ cùng với các bạn. Mà các bạn hãy theo dõi video đi câu cá trong một ngày trời lộng gió và có thể nói là rét buốt như ngày hôm nay nhá. Đó thì gió rất là mạnh. EasyTech phải đeo khẩu trang để nó đỡ gió, nhưng mà tiếng nó cũng không rõ giống như là những cái ngày bình thường được. Cái cần của mình cũng không tung được xa vì gió cũng ảnh hưởng nhiều. EasyTech sẽ thử. Lại tiếp tục đi quăng một cần nữa ở cái góc phía xa này. Cần này thì EasyTech dùng cái bài mồi có rất nhiều tỏi, hy vọng sẽ câu được con catfish. Catfish thì mình hay gọi là cá bông lau hoặc là cá nheo đó các bạn. Nó rất là thích cái vị tỏi. EasyTech đã tung ra được các cái cần để câu cá chép và cá catfish. Hy vọng sẽ có cá sớm để chia sẻ cùng với các bạn. Đó, những cái hôm mà thời tiết nó cũng tương đối gọi là u ám, giống như ngày hôm nay, trời lạnh rồi gió mạnh, thì công viên chỗ này tương đối là vắng. Thường thì ở cái đoạn đường phía xa kia người ta hay đi hiking hoặc là đạp xe đạp đó. Có cái loại xe đạp bánh nó rất là cứng, gọi là mountain bike, thì các bạn hay mang ra đây theo những cái đường mà nó ven với lại cái giống như của cái đồi đó các bạn, ven theo hồ. Hôm nay gió rất là mạnh và trời lạnh nữa. Gió mạnh khiến cho cái cảm giác thời tiết nó trở nên rét buốt rất là nhiều, và nó lại là mùa đông nữa nên là cây cối nhìn nó cũng rất là ảm đạm, nó bị trụi hết lá rồi. Mùa xuân và mùa hè thì chỗ này sẽ rất là đẹp. Hy vọng đến mùa xuân thì mọi thứ nó sẽ trở lên ấm áp, và khi mà mình đi câu thì nó cũng dễ chịu hơn. Và thường EasyTech thấy là mùa xuân thì cũng hay câu được cá hơn. Thì cái thời tiết khắc nghiệt như vậy nên là công viên rất là vắng, gần như là không có một ai, chỉ có một mình EasyTech đang câu ở chỗ hồ thôi.
Vừa rồi thì có một hai xe họ qua, chắc là dắt chó đi dạo quanh nhưng mà gió quá, họ lại vô xe họ về rồi. Có cá đó các bạn ơi, có cá đây. Con gì đây? Đây là catfish. Chạy này, đây là các bạn. Check các bạn. Check. Ôi giời. Đó thì vừa rồi EasyTech vừa mới bị mất một con chép các bạn ạ, tiếc quá. Đã kéo nó sát bờ rồi mà nó vẫn bị tuột mất, không biết lý do vì sao. Trong cái thời tiết như này mà bị mất cá là cảm thấy rất là tiếc, vì trời lạnh, gió mạnh. EasyTech rất muốn là sẽ câu được cá, đưa lên để các bạn xem. Thì hy vọng nó sẽ giúp làm ấm áp người một chút. EasyTech thì rất thích đi câu ở trong cái điều kiện thời tiết mà nó khác nhau, xem là nó có cá hay không, và cũng để xem là cái cơ thể của mình nó có thích nghi được với những cái điều kiện thời tiết nó có thể gọi là khắc nghiệt trong vòng bao lâu. Mà tiếc quá thì mất cá các bạn ạ. EasyTech lại tiếp tục tung mồi. Đây chính là cái góc mà EasyTech vừa bị mất con cá chép các bạn, đi được nó rồi. Tiếp quá. Hy vọng là EasyTech sẽ câu được cá ở cái góc này. Gió thổi mỗi lúc một mạnh hơn các bạn ạ. Thời tiết đang chuyển sang theo chiều hướng có vẻ là còn khắc nghiệt hơn. Có cá là các bạn ạ, đúng cái cần này luôn các bạn, đúng cái cần này luôn. Hy vọng là này không bị tuột. Check. Check rồi. Cùng EasyTech đã câu được cá để chia sẻ cùng với các bạn. Một con check các bạn ạ. Trong cái thời tiết rất là khắc nghiệt như này, hiện tại đang là khoảng tầm 6 độ C thưa các bạn ạ, và gió mạnh, gió 42 km/h.
Nên là khi mà câu được cá để chia sẻ với các bạn thì EasyTech rất là vui. Đó, cùng là cái cần này. Lần đầu tiên thì bị vượt một con chép, lần thứ hai thì EasyTech vừa câu được. Bây giờ EasyTech sẽ mắc mồi và tung ra lần thứ ba. Hy vọng là sẽ gặp may lần tiếp theo. Gió rất là mạnh, tung cần cũng khó các bạn. Thì bây giờ EasyTech đang chuẩn bị dọn các cần và đi về. Vì bây giờ là thời tiết rất là lạnh, chỉ có 5-6 độ và gió lên tới gần 50 cây số một giờ. Gió thổi rất là mạnh và khiến cho cái cảm giác network nó càng rõ rệt hơn. Thì EasyTech sẽ dọn cần và ra về. Ngày hôm nay EasyTech rất là vui vì trong cái thời tiết khắc nghiệt như vậy mà EasyTech ra hồ câu và đã câu được cá để chia sẻ cùng với các bạn. Cũng có một cái kỷ niệm khá là vui, đó là ở cùng một cần EasyTech bị trượt một con cá chép đầu tiên, nhưng mà sau đó lại chính cái cần đó lại câu được con cá chép để chia sẻ cùng với các bạn. Thì EasyTech rất là vui với cái trải nghiệm đi câu ở cái thời tiết rất là lạnh, gió mạnh gần 50 cây số một giờ như ngày hôm nay, và đã câu được cá để chia sẻ cùng với các bạn. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi video câu cá ngày hôm nay của EasyTech. Nếu các bạn thấy hay, các bạn hãy nhấn nút like và subscribe để ủng hộ kênh của EasyTech Class nha. Cảm ơn các bạn nhiều. Nếu các bạn thấy hay, các bạn hãy nhấn nút like, thích và subscribe, đăng ký để ủng hộ EasyTech Class nha. Cảm ơn các bạn nhiều.